Xin chào các bạn. Ai Cập, tên chính thức là Cộng hòa Ả Rập Ai Cập. Đây là một quốc gia liên lục địa, có phần lớn lãnh thổ nằm ở Bắc Phi và một phần nhỏ nằm ở bán đảo Sinai thuộc Tây Nam Á. Nó tiếp giáp với Libya về phía Tây, Sudan ở phía Nam, dải Gaza và Israel ở phía Đông Bắc. Ai Cập được coi là cái nôi của nền văn minh. Nó có lịch sử lâu đời nhất so với bất kỳ quốc gia nào khác. Theo dấu di sản của mình dọc theo đồng bằng sông Nin, từ thiên niên kỷ thứ 6 đến thiên niên kỷ thứ 4 trước công nguyên, Ai Cập cổ đại đã chứng kiến sự phát triển sớm nhất của chữ viết, nông nghiệp, đô thị hóa, tôn giáo có tổ chức và chính quyền trung ương. Ai Cập hiện đại chỉ bắt đầu từ năm 1922 khi nó giành được độc lập từ đế quốc Anh với tư cách là một quốc gia dân chủ. Sau cuộc cách mạng năm 1952, quốc gia này tuyên bố mình là một nước cộng hòa. Ngày nay, Ai Cập hiện là nơi sinh sống của 100.878.000 người trên một diện tích rộng 1.002.450 km², bao gồm cả tam giác Halaib đang tranh chấp với Sudan. Nhờ có vị trí chiến lược ở Đông Bắc châu Phi, giáp với biển Địa Trung Hải và Vịnh Suez, cho nên từ lâu Ai Cập đã trở thành nơi giao thoa của những nền văn minh nhân loại, đồng thời cũng là trung tâm của các tuyến đường thương mại giữa châu Phi, châu Âu và châu Á. Đặc biệt, kể từ khi kênh đào Suez được hình thành vào năm 1869, nó cung cấp cho tàu thuyền một tuyến đường thương mại kết nối giữa Bắc Đại Tây Dương và Ấn Độ Dương. Riêng năm 2020, kênh đào đã đón hơn 18.500 lượt tàu qua lại và đóng góp 5,72 tỷ đô la Mỹ vào nguồn thu nhập quốc gia. Quốc gia này cũng được đánh giá là một cường quốc của khu vực và cường quốc bậc trung trên thế giới, với GDP danh nghĩa 2020 đạt 361,85 tỷ đô la Mỹ và GDP bình quân đầu người là 3.587 đô la Mỹ. Về hành chính, lãnh thổ Ai Cập được chia thành 27 tỉnh, trong đó Cairo là thủ đô và là thành phố đông dân nhất đất nước với 9.655.000 người. Còn vùng đô thị Cairo rộng lớn hơn, có dân số lên tới 21,3 triệu người và trở thành vùng đô thị lớn nhất trong thế giới Ả Rập và lớn thứ hai ở châu Phi. Cairo từ lâu đã là trung tâm chính trị và văn hóa của đất nước. Tại đây có các tàn tích lịch sử lâu đời, có quần thể kim tự tháp Giza nổi tiếng và thành phố cổ Memphis xen lẫn công trình kiến trúc hiện đại, đồng thời cũng là nơi đặt nhiều trụ sở của nhiều cơ quan truyền thông, doanh nghiệp và các tổ chức quốc tế. Cairo cũng có ngành điện ảnh và âm nhạc lâu đời nhất và lớn nhất trong thế giới Ả Rập, cũng như cơ sở đào tạo đại học lâu đời thứ hai trên thế giới, chính là Đại học Al-Azhar. Đi đôi với sự phát triển và đông đúc của thành phố là sự chật chội, tắc nghẽn giao thông và ô nhiễm môi trường. Để giảm sức ép cho Cairo, năm 2015, Ai Cập đã bắt đầu một dự án phát triển kinh tế mang tên Tầm nhìn Ai Cập 2030 với việc xây dựng một thành phố thủ đô mới, có tổng diện tích khoảng 700 km² và sức chứa lên tới gần 6 triệu người. Thành phố mới sẽ cách Cairo 45 km về phía đông và kết nối với khu vực kênh đào Suez. Tuy nhiên, tiến độ thi công dự án đang bị trì trệ do một số nguồn đầu tư bị cắt giảm và ảnh hưởng của đại dịch Covid. Nằm cách Cairo 225 km về phía tây bắc là thành phố Alexandria. Đây cũng là thành phố quan trọng và mang tính biểu tượng của Ai Cập. Alexandria được Alexander Đại Đế thành lập vào khoảng năm 332 trước công nguyên tại một ngôi làng nhỏ có tên là Rakotis. Khi đó, ông muốn tạo ra một trong những thủ đô tốt nhất trên thế giới, nơi mà triều đại của ông sẽ ghi dấu vào những trang lịch sử hào hùng. Nhờ vào vị trí giao thương chiến lược của Địa Trung Hải và Biển Đỏ, Alexandria nhanh chóng trở thành một trung tâm quan trọng của nền văn minh Hy Lạp. Tới năm 230 trước công nguyên, nó trở thành thành phố đông dân nhất trên thế giới mà người Âu biết đến lúc bấy giờ, với dân số lên tới 1 triệu người. Và nó vẫn là thủ đô của Ai Cập tới năm 641. Ngày nay thành phố được mệnh danh là hòn ngọc của Địa Trung Hải, với những bãi biển cát mịn trải dài và các khu nghỉ dưỡng nổi tiếng. Đây cũng là thành phố lớn thứ hai tại Ai Cập với 5.200.000 người và là hải cảng lớn nhất đất nước. Nó chiếm khoảng 80% lượng hàng xuất khẩu và nhập khẩu của Ai Cập. Về nhân khẩu học, phần lớn lãnh thổ của Ai Cập là sa mạc, cho nên người dân quốc gia này chủ yếu sinh sống dọc theo bờ sông Nin, đồng bằng và gần kênh đào Suez. Ước tính tổng diện tích có người sinh sống là khoảng 77.041 km², trong đó khoảng 2/5 dân số sống ở thành thị. Ai Cập cũng là một quốc gia đồng nhất, với 99,7% dân số là người Ai Cập. Họ sử dụng tiếng Ả Rập làm ngôn ngữ chính thức. Các dân tộc thiểu số bao gồm bộ tộc Ả Rập Abazaz, Thổ Nhĩ Kỳ, Hy Lạp, Bedouin cùng một số các bộ tộc thiểu số khác. Họ sống ở các sa mạc phía đông và bán đảo Sinai. Về tôn giáo, Ai Cập là trung tâm đầu tiên và quan trọng của Cơ đốc giáo. Nhưng phần lớn dân số đã bị Hồi giáo hóa vào thế kỷ thứ 7 và cho tới ngày nay, Ai Cập là quốc gia chủ yếu là người Hồi giáo, chiếm khoảng 90,3% dân số, là quốc gia có số người theo đạo Hồi lớn nhất thế giới Ả Rập.
hiện chỉ có khoảng 9,6% dân số theo Cơ đốc giáo và 1% dân số theo các tôn giáo khác. Về địa hình, lãnh thổ Ai Cập chủ yếu là sa mạc, ngoài ra một phần nhỏ là đồng bằng và thung lũng. Điểm cao nhất của đất nước này là núi Catherine ở độ cao 2.629m, trong khi điểm thấp nhất là vùng đất lún Qattara nằm ở dưới mực nước biển 133m. Có thể chia Ai Cập thành 4 khu vực địa lý chính là thung lũng và đồng bằng sông Nin, sa mạc phía Tây còn được gọi là sa mạc Libya, sa mạc phía Đông còn được gọi là sa mạc Ả Rập và bán đảo Sinai. Thung lũng và đồng bằng được bồi đắp bởi sông Nin. Khu vực này tuy chỉ chiếm một diện tích nhỏ, khoảng 30.000 km2, nhưng lại là nơi sinh sống của hầu hết dân số Ai Cập. Sông Nin được coi như là một vị cứu tinh của đất nước, bởi nếu như không có con sông này, Ai Cập sẽ chỉ là một vùng sa mạc rộng lớn. Nhờ nó mà người Ai Cập mới có được những đồng bằng phù sa màu mỡ để sinh sống cũng như phát triển ngành nông nghiệp thâm canh và công nghiệp nặng. Các loại cây trồng chính ở đây là lúa mạch, lúa mì, dưa chuột, tỏi, hành tây và nho. Con sông này chảy quanh lãnh thổ Ai Cập, có chiều dài khoảng 1.600 km, theo hướng đi từ biên giới Ai Cập, Sudan đến biển Địa Trung Hải. Tuy nhiên, chiều dài thực tế của con sông này lên tới 6.650 km, với 3 phụ lưu chính là sông Nin trắng, sông Nin xanh và sông Atbara, và là con sông dài nhất ở châu Phi. Việc xây dựng các đập trên sông Nin, đặc biệt là đập cao Aswan, đã biến dòng chảy sông Nin hùng vĩ thành một công trình thủy lợi lớn và góp phần ngăn chặn lũ lụt xảy ra ở các vùng đất hạ lưu sông Nin. Khu vực sa mạc phía Tây, nó có diện tích khoảng gần 700.000 km2. Địa hình ở đây được đặc trưng bởi các cao nguyên đá, sa mạc cát, các ốc đảo và những vùng trũng sâu. Jibkibi là cao nguyên đá cổ đại nổi tiếng ở khu vực này. Nó được biết đến với sự hiểm trở, hoang sơ và những bức tranh khắc trên vách đá mô tả cuộc sống của người dân từ thời xa xưa. Tuy là một khu vực khô cằn, nhưng đây lại là nơi sinh sống của loài cừu Barbary, quạ đen và một số loài bò sát. Các ốc đảo chính có dân cư sinh sống ở sa mạc phía Tây là Baharia, Dakhila, Siwa và Khariya. Khu vực sa mạc phía Đông, khu vực này có diện tích chỉ bằng 1/3 diện tích sa mạc phía Tây, với 220.000 km2. Địa hình tại đây có sự khác biệt rõ ràng với vùng sa mạc phía Tây. Nó được đặc trưng bởi đồi núi, đặc biệt là chuỗi các ngọn núi hiểm trở ở vùng Itpai, hay còn được gọi là đồi Biển Đỏ, kéo dài từ thung lũng Nin đến phía đông vịnh Suez và Biển Đỏ. Ven Biển Đỏ có một số đồng bằng nhỏ hẹp mở rộng về phía nam, song song với bờ biển là các dạn san hô nối dài. Sa mạc phía Đông nhìn chung bị cô lập với phần còn lại của đất nước. Tại đây không có ốc đảo nào có thể canh tác được, ngoại trừ một vài ngôi làng trên bờ Biển Đỏ. Khu vực địa lý cuối cùng là bán đảo Sinai. Nó có dạng hình tam giác với diện tích khoảng 60.407 km2 và là cầu nối trên đất liền giữa châu Á và châu Phi. Bán đảo này từng bị Israel chiếm đóng từ năm 1967 cho đến năm 1982. Toàn bộ khu vực Sinai mới được trao trả lại cho Ai Cập thông qua hiệp ước hòa bình giữa hai quốc gia này. Phía bắc của bán đảo được đặc trưng bởi những đồng bằng ven biển bằng phẳng, đầy cát. Trung tâm là các cao nguyên đá vôi. Trong khi đó, địa hình phía nam chủ yếu là những vách đá nhọn và dãy núi cao. Ngoài đỉnh Catherine, thì bán đảo còn có ngọn núi thiêng Sina, cao 2.285m, được cho là ngọn núi viết trong Kinh Thánh, nơi mà Moses đã nhận được 10 điều răn của Đức Chúa Trời. Khu vực này cũng là nơi sinh sống của nhiều loài động vật có vú như báo gấm, dê núi. Ngoài ra còn các loài bò sát như rắn, thằn lằn đầu xanh và các loài chim. Tuy nhiên, bán đảo Sina, đặc biệt là khu vực phía bắc của nó, hiện nay vẫn được cảnh báo là nơi nguy hiểm nhất Ai Cập. Tội phạm cướp bóc và buôn lậu ở khu vực này rất phổ biến. Đặc biệt, thường xuyên xảy ra những cuộc tấn công của các tổ chức khủng bố Hồi giáo nhằm vào lực lượng an ninh và dân thường. Về khí hậu, Ai Cập được biết đến với cái tên vùng đất của mặt trời vì khí hậu đặc trưng của quốc gia này là nắng nóng và ít mưa. Ai Cập chỉ có 2 mùa, với mùa đông ôn hòa kéo dài từ tháng 11 đến tháng 4 năm sau, nhiệt độ thay đổi từ 8 đến 21 độ C. Và mùa hè nóng nực kéo dài từ tháng 5 đến tháng 10, nhiệt độ trung bình thay đổi từ 23 đến 32, thậm chí ở bờ Biển Đỏ, nhiệt độ trung bình có thể lên tới 42 độ C. Phần lớn lượng mưa ở Ai Cập rơi vào những tháng mùa đông. Trong đó, Alexandria là khu vực nhận được lượng mưa nhiều nhất, nhưng cũng chỉ 175mm mỗi năm. Ở thủ đô Cairo, lượng mưa giảm xuống còn 25mm mỗi năm. Và khô hạn nhất là tại Aswan, hầu như không có mưa, lượng mưa ở đây chỉ khoảng 2,5mm mỗi năm. Về tài nguyên thiên nhiên, ngoài những mảnh đất canh tác màu mỡ được sông Nin bồi đắp, thì Ai Cập còn có một số nguồn tài nguyên khác như dầu mỏ, khí đốt tự nhiên, phốt phát và quặng sắt. Dầu thô được tìm thấy chủ yếu ở vịnh Suez và ở sa mạc phía Tây, với trữ lượng lên tới 4,4 tỷ thùng.
Còn khí đốt tự nhiên tập trung chủ yếu ở đồng bằng sông Nin và ngoài khơi vùng biển Địa Trung Hải với trữ lượng lên tới 2.186 tỷ mét khối. Cuối cùng, hãy cùng 5 phút thôi khám phá những địa điểm du lịch nổi tiếng của Ai Cập, chẳng hạn như quần thể kim tự tháp Giza. Đây là kỳ quan lâu đời nhất trong số 7 kỳ quan thế giới cổ đại. Không chỉ là lăng mộ của các pharaoh Ai Cập thuộc vương triều thứ tư, mà nó còn là nơi trưng bày vô số hiện vật của Ai Cập cổ đại. Đền Luxor. Đây là một quần thể đền nằm ở bờ sông Nin, thuộc địa phận của thành phố Luxor. Ngôi đền đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Tại đây có bức tường đá sa thạch tuyệt đẹp, phát sáng rực rỡ dưới ánh hoàng hôn. Cùng với đó là những bức tượng khổng lồ và nhiều cây cột được chạm khắc tinh xảo bởi vô số hình thù khác nhau. Hẻm núi màu Colored Canyon. Đây là một hẻm núi mỏng nằm ở gần sát thị trấn Nuweiba trên bán đảo Sinai. Hẻm núi được bao bọc bởi những bức tường sa thạch cao 40 mét với nhiều màu sắc khác nhau, bắt đầu từ vàng rơm, đỏ đến nâu sẫm và đen. Sa mạc trắng ở Faras. Đây là một địa điểm du lịch khá thú vị khi mà toàn bộ cảnh quan ở đây được bao bọc bởi những tháp nhọn hình tảng băng tuyệt đẹp với những tảng đá trắng khổng lồ. Ngoài ra, bạn cũng có thể đi du thuyền trên sông Nin hoặc khám phá thiên nhiên kỳ vĩ ở hòn đảo Tiran hoặc đảo Mamia. Vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá đất nước Ai Cập. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại ở trong những video tiếp theo.